Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Hôm qua Vũ Tuyết Liên bế con chạy trốn, nhưng không biết có xuống được thuyền hay không. Thì hôm nay mời quý vị cùng theo dõi. Dừng lại. Giọng một người đàn ông trung niên vang lên. Cánh tay đang nắm lấy vai tôi cũng buông ra. Anh Trung, con bé này... Không sao, tôi biết rồi. Cho thuyền chạy đi. Người của chúng ta vẫn chưa về. Ý của cậu chủ... Người kia nghe bác Trung nói vậy thì thôi không nói gì nữa, liền hô to: mọi người về vị trí. Thuyền bắt đầu chạy, mau ổn định vị trí nhanh lên. Thuyền từ từ rời bến. Khoảng cách giữa tôi và người nhà họ Dương cũng xa dần. Nỗi lo lắng trong tôi cũng dần tan biến. Thoát rồi, tôi thở khẽ phào. Mọi người cũng đã tản ra hết, chỉ còn lại mình tôi và bác Trung. Bác tiến đến nhẹ nhàng đỡ tôi và con dậy. Không sao chứ? Dạ. Đi theo bác. Dạ. Lặng lẽ đi theo bác tiến sâu vào trong khoang thuyền. Tôi dừng chân trước một căn phòng nhỏ. Đến rồi. Bác đưa tay gõ gõ lên cánh cửa. Bên trong không có tiếng trả lời. Bác nhìn tôi gật đầu nói: cháu vào đi. Dạ, cảm ơn bác. Cậu chủ đang đợi cháu trong đó đó. Đợi tôi? Sao lại đợi tôi? Chẳng lẽ tôi và người đó có quen nhau sao? Không đúng. Trước nay tôi chỉ quanh quẩn ở vùng quê nhỏ bé này. Bạn bè tôi quen toàn là những người bần nông, làm công để sống. Ngoại trừ Hiếu ra, tôi thực sự không hề quen biết ai giàu có như vậy. Nghĩ đến đây, nỗi lo sợ vừa tan biến, lập tức ùn ùn kéo lại, khiến tôi sợ hãi không thôi. Tôi nhìn bác hỏi: bác ơi, cậu chủ tên chi rửa? Cháu cứ vào đi rồi biết. Không sao đâu. Cháu sợ lắm. Tay chạm vào nắm cửa. Trong lòng tôi vừa lo vừa sợ. Nếu thật sự người trong kia là Hiếu thì tôi chết chắc. Nhưng những người này thì sao? Những người này đều không phải là người của gia đình Hiếu. Nhắm mắt, đánh bạo một lần nữa, tôi đưa tay vặn chốt cửa đi vào. Tôi như chết sững khi nhìn thấy ai đó. Là cậu ấy ư? Phải rồi. Sao tôi lại không nghĩ ra cơ chứ? Ngoài Hiếu ra thì còn Lượng cơ mà. Người bố mà cậu mới nhận cũng giàu có, thậm chí còn có phần giàu hơn cả nhà họ Dương. Sao? Ngạc nhiên lắm phải không? Tôi im lặng không đáp. Cô không ngờ tôi cũng có ngày giàu có đúng không? Tôi cũng không ngờ đó. Nhìn xem, mọi thứ bày trí trong đây đều đắt tiền lắm đó nghe. Không nói được gì có phải không? Cũng đúng thôi. Cô bỏ rơi tôi trong hôn lễ, chạy theo người chồng giàu có. Giờ thì sao? Hả? Cô nhìn lại mình xem, bản thân cô có giống một con ở không? À không, phải là một đứa ăn mày mới đúng chứ. Đáng đời. Tôi vẫn im lặng không đáp. Lượng cáu quát lớn: nói đi, sao cô không nói gì? Em xin lỗi. Ngoài xin lỗi ra, thật sự tôi cũng không biết bản thân phải nói gì, làm gì để bù đắp những tổn thương mà Lượng phải gánh chịu. Xin lỗi? Sau bao nhiêu chuyện, cô chỉ nói được 2 từ này thôi sao? Cô đi đi. Đây là lần cuối cùng tôi giúp cô. Sau này có gặp mặt cũng hãy coi nhau như người lạ mà nhẹ nhàng lướt qua. Gặp nhau chỉ khiến cả hai thêm đau khổ. À không,
Người như cô thì làm gì biết đau khổ cơ chứ. Tôi lại tự đánh giá cao bản thân mình rồi. Đi đi. Lượng xoay người, quay lưng về phía tôi. Bóng lưng cao lớn mà cô độc. Tôi muốn ôm lấy cậu ấy mà an ủi, nhưng tôi làm gì có tư cách đó. Tôi ôm con quỳ sụp xuống đất, dập đầu rồi lặng lẽ ôm con đi ra ngoài. Sống mũi cay xè, tôi đưa tay sờ lên má, nước mắt đã chảy dài từ bao giờ. Bác Trung đứng bên ngoài thấy tôi ra thì hỏi: cháu ổn chứ? Tôi đưa tay lau những giọt nước mắt lăn lăn rồi cố cười gượng đáp: dạ, cháu không sao. Bác ơi, bệnh tiếp theo thuyền mình dừng ở chỗ mố vậy bác? Ở bến Xà đó cháu. Bệnh của làng Hà đúng không bác? Đúng rồi. Bến này là chuyến hàng cuối cùng rồi. Sau khi giao xong, thuyền của chúng ta lại chạy ngược về làng Hòa An. Bến cháu vừa lên đó. Dạ. Chồng cháu đâu mà không đưa hai mẹ con đi? Con còn bé thế này chắc cháu vất vả lắm nhỉ? Tôi không đáp. Bác Trung thấy tôi im lặng, chắc cũng đoán được mình vừa hỏi điều không phải, liền chuyển chủ đề: thế cháu định đi đâu? Bác có thể bảo người dừng vào bờ cho cháu xuống. Bác cho cháu xuống Làng Hà đi. Tôi tính sau khi xuống bến Làng Hạ sẽ bắt thuyền đi đến một nơi nào đó thật xa. Đi đâu cũng được, miễn sao nơi đó không ai nhận ra tôi, không ai có thể tìm được tôi, mẹ con tôi có thể sống vui vẻ bên nhau là tốt rồi. Chỉ là người tính không bằng trời tính. Khi tôi đang loay hoay tìm thuyền, từ xa đã thấy một đám người nhà hiếu. Thật không ngờ họ lại có thể tìm được đến đây. Xung quanh không có chiếc thuyền nào sắp chạy. Hết cách rồi, tôi đành ôm con liều mạng chạy lên thuyền của Lượng trước sự ngạc nhiên của mọi người trên thuyền. Lần này không ai ngăn cản hay đuổi tôi xuống cả. Thuyền từ từ rời bến, bỏ lại phía sau tiếng hò hét, quát tháo của đám người làm. Chẳng rõ lúc đó bản thân nghĩ gì. Tôi chỉ nhớ sau khi lên thuyền, tôi ôm con ọt mạch đến phòng Lượng. Cửa bật mở. Người trong phòng ngạc nhiên nhìn tôi. Ánh mắt chợt tối lại. Lượng gằn giọng: chưa đi à? Cô muốn gì? Gom góp chút liên sĩ và cũng là dũng khí cuối cùng, tôi quỳ xuống, ánh mắt tha thiết nhìn Lượng van xin: cầu có thể cho tôi ở lại một đêm được không? Ở lại? Cô nói nghe dễ dàng quá nhỉ? Cô nghĩ tôi là ai vậy? Là thằng ngu hả? Là thằng điên hay là kẻ thần kinh mà cô thích đến thì đến, thích đi thì đi? Cô nghĩ mình quan trọng với tôi đến thế sao? Xin cầu hãy giúp tôi một lần này nữa. Chỉ có cầu mới giúp được tôi thôi. Nếu cầu không giúp, chắc chắn tôi sẽ bị họ bắt lại mất thôi. Tôi sẽ chết mất. Cô chết thì liên quan gì đến tôi? Đây không phải là cuộc sống mà cô chọn hay sao? Tự làm thì tự chịu. Lượng ơi, ngoài cầu ra, giờ phút này không ai có thể giúp mình với con cả. Cút! Lượng gằn giọng nói. Cút càng xa càng tốt, trước khi tôi đổ đem cô giao cho họ. Mau biến đi, cho khuất mắt tôi. Tôi hoảng sợ, ôm chặt lấy con, vội vàng đứng dậy đi ra ngoài. Tôi sợ bản thân nếu tiếp tục ở lại, Lượng sẽ khiến Lượng tức giận mà giao tôi cho nhà hiếu. Kết cục ra sao tôi không dám nghĩ đến. Thuyền từ từ cập bến. Từ trên thuyền tôi có thể nhìn thấy 3-4 người làm nhà họ Trần đang tìm kiếm xung quanh. Người trên thuyền dần xuống hết. Tôi ôm con ngồi co rúm lại một góc, người rung lên từng hồi. Đột nhiên từ phía sau ai đó khẽ chạm vào vai tôi, khiến tôi giật mình hoảng hốt quay lại. Em gái, sao em không xuống? Dạ, em xuống ngay đây. Tôi vừa nói vừa đưa tay khua túi đồ. Có cần anh xách giúp không? Dạ, em không cần giảm phiền đến anh.
Không sao, để anh cầm cho. Có anh ở đây mà để em vừa ôm con vừa xách đồ, người khác người ta nhìn anh mất mặt lắm. Thế là chẳng đợi tôi đồng ý, anh chàng kia liền cầm túi đồ của tôi phăng phăng đi xuống. Hết cách, tôi đành phải run run đi theo anh ta. Mỗi bước chân chậm chạp là mỗi bước đưa sinh mạng tôi đến gần với Diêm Vương hơn. Chết chắc rồi, lần này tôi chết chắc rồi. Cu bon của mẹ xin lỗi con nhiều lắm. Xin lỗi vì sinh ra con mà chẳng thể bảo vệ con, chẳng thể cho con một mái ấm hoàn chỉnh như bao đứa trẻ khác. Bon của mẹ yêu con. Cháu gái, khoan đã. Tiếng bác Trung gọi. Tôi giật thót, quay lại nhìn bác. Tiến, cậu cứ xuống trước đi. Dạ. Cháu đi theo bác. Dạ. Tôi nhận túi đồ từ tay anh Tiến, rồi im lặng đi theo bác Trung. Lần thứ 3 trong ngày, đứng trước cánh cửa gỗ, lòng tôi không khỏi lo lắng, bất an. Tôi khẽ hỏi bác: Bác ơi, bác có biết cậu chù gọi cháu vào có việc chi không? Bác cũng không rõ, thấy cậu ấy chỉ bảo gọi cháu vào thôi. Cháu không phải sợ cậu chủ là người tốt bụng mà, không làm khó cháu đâu. Thôi cháu vào đi. Dạ cảm ơn bác. Mở cửa phòng bước vào. Khác với 2 lần trước, lần này Lượng không còn đứng hay uống trà. Cậu ngồi ngay ngắn, nghiêm chỉnh trên bàn làm việc. Cả người toát lên sự nghiêm túc. Tôi rụt rè bước vào, khẽ lên tiếng: Đừng gọi mình có chuyện chí. Ký đi. Lượng chỉ tay vào tờ giấy trên bàn. Tôi chẳng hiểu cậu ấy có ý gì, chỉ đứng đực mặt ra, ngây ngốc nhìn Lượng. Cậu ấy khẽ nhíu mày: Lại đây, ký. Nhưng ký cái ní là cái chi mới được. Tôi tiến lại gần, cầm tờ giấy trên bàn lên. Hợp đồng giúp việc. Cái ní là hợp đồng giúp việc. Đúng vậy, ký hay không tùy cô. Mình có thể đọc quá một chút được không? 3 phút. Không ký thì cô đi. Bản hợp đồng dài khoảng 1 trang, mà Lượng cho tôi có 3 phút. Tôi chẳng kịp đọc hết, nhưng cũng kịp nhìn thấy một điều khoản mà tôi mong ước nhất. Đó chính là Lượng sẽ đảm bảo an toàn cho 2 mẹ con, sẽ giúp tôi giành quyền nuôi con. Đang định đọc ngược lên phần nghĩa vụ thì Lượng nói: Hết giờ. Mình chưa đọc xong Lượng ơi. Cô có thể đi được rồi đó. Bác Trung, tiễn khách. Trước thái độ lạnh lùng dứt khoát của Lượng, tôi vội vàng đáp: Minh kỹ nghe. Bác ơi, bác giúp cháu. Nào bé ngoan, ra bác bế nào. Con trai yêu quá. Cầm cây bút trên tay, chậm chạp ký từng nét một. Chẳng mấy chốc, một dòng chữ hoàn chỉnh đã được ký ngay ngắn: Liên, Vũ Tuyết Liên. Lượng cười, nụ cười nửa miệng đầy đáng sợ. Trong phút chốc, tôi thấy được sự thù hận, nỗi căm phẫn lại xen lẫn sự bi ai hiện lên trong đáy mắt cậu, nhưng rất nhanh liền biến mất. Một nét bút, một chữ ký tưởng chừng như đơn giản đã đưa cuộc đời tôi sang một trang mới. Chẳng thế mà các cụ đã có câu: bút xa thì gà chết. Chết được đã tốt, đằng này phải sống mà chịu sự dày vò đầy đọa về thể xác lẫn tinh thần mới là điều khiến người ta sợ hãi, đau đớn hơn cả cái chết. Vì tránh ồn ào, chúng tôi ở lại thuyền mãi đến khi trời tối mới di chuyển về nhà Lượng. Bảo vệ chúng tôi là một đám thanh niên khoảng 10 hay 13 người gì đó, ai nấy đều cao to vạm vỡ. Bất giác tôi lại nhớ tới cuộc đối thoại lúc trước trên thuyền. Lượng ơi, cậu nghĩ mình có thể giành được quyền nuôi con không? Lượng thẳng thừng đáp: Không. Rửa khi cậu hứa giúp mình quyền nuôi con mà. Chúng ta cũng đã ký cam kết, cậu không được nuốt lời. Cô nghĩ tôi là loại người gì
Loại người giống cô chắc. Xưa nay tôi chưa bao giờ thất hứa. Cô giành không được vì cô không cùng đẳng cấp với nó. Còn tôi thì khác. Tôi bây giờ có gì thua kém hắn cơ chứ. Để xem trận đấu này ai mới là người chiến thắng cuối cùng. Về nhà, Lượng sai người đưa tôi ra mảnh vườn phía sau nhà. Nơi này cách khá xa khu nhà chính. Xung quanh toàn cây cối, chỉ có một căn nhà nho nhỏ nằm ngay cạnh gốc xoài. Người đưa tôi tới đây là bác Thủy, một người phụ nữ hiền hậu. Nghe bác nói, nhà này lúc trước là của một bác trong vườn. Bác vừa mới về quê nên cho tôi ở nhờ. Cháu vào đi, sau này cháu sẽ ở đây đấy. Trong nhà các dụng cụ cần thiết đều có cả. Cháu xem qua, nếu cần mua gì thì bảo bác. Cháu ở đấy một mình thật sao? Liệu có ai đến không bác? Cháu yên tâm, chỗ này tuy xa nhà chính nhưng an toàn lắm. Người ngoài không ai vào đây được đâu. Chỗ này còn an toàn hơn cả khu nhà chính. Sáng mai bác sẽ sai người mang gạo đến cho cháu. Thức ăn và rau bác sẽ mang đến mỗi ngày để cháu nấu ăn. Nhà bếp ở phía sau. Cháu có thể đi lại xung quanh, nhưng phải nhớ kỹ, không được phép đi lên khu nhà chính khi chưa được cậu chủ cho phép nha. Dạ, cảm ơn bác. Thiếu cái gì thì bảo bác sẽ nhờ người đi mua cho. Nhớ kỹ tuyệt đối không được đi lên trên kia, để cậu chủ nhìn thấy thì phiền lắm đó. Dạ cháu biết mà. Không có gì nữa. Chà thì cháu đi nghỉ ngơi đi. Bác về đây. Thủy đi đến cửa, chợt quay đầu lại nhìn tôi ngập ngừng như muốn hỏi gì đó. Có chuyện chí không bác? Không có chuyện gì đâu. Cháu nghỉ ngơi nhé. Nhìn thái độ ấp úng rồi rời đi trong vội vàng của bác, tôi cũng phần nào đoán ra nguyên nhân. Có lẽ bác đã nhận ra tôi là ai. Cũng không trách được. Chuyện của tôi ly kỳ như vậy, dù có ở khác làng, chắc chắn cũng có người đã từng nghe qua. Nhìn qua, nhận ra tôi cũng là điều hiển nhiên. Tôi thở dài, ôm con vào lòng. Đã lâu lắm rồi tôi mới có thể được ôm con thoải mái đến vậy. Nhìn con ngủ say trong vòng tay, lòng tôi bỗng trở nên ấm áp lạ thường. Bao nhiêu khó khăn, bao nhiêu đau đớn, phút chốc đều tan thành mây khói. Căn nhà tôi ở tách riêng biệt với khu nhà lớn phía trên. Ngoài bác Thủy hàng ngày mang đồ ăn đến cho tôi ra thì không có ai đến nữa. Ngay cả Lượng cũng chưa một lần đến thăm tôi. Như vậy cũng tốt, gặp nhau mà chỉ khiến nhau đau khổ, chi bằng không gặp. Mỗi ngày cứ thế bình yên mà trôi qua. Vào một buổi sáng, trong lúc tôi đang cho coupon ăn, cửa phòng đột nhiên bị đạp mạnh. Từ ngoài cửa, cô gái thoạt nhìn tầm 20-21 tuổi gì đó giận dữ xông vào. Vừa nhìn thấy tôi, cô gái kia liền hung hãn lôi mạnh tôi ra ngoài. Hành động bất ngờ khiến tôi không kịp kháng cự đã bị lôi đi. Ra đến cửa, cô gái liền xô mạnh tôi xuống đất mà chửi: cái thứ đàn bà mất nết, cái đồ lăng loàn, con quỷ cái, cô mau cút ra khỏi đây, mau cút ra khỏi đây. Anh Tiến, anh mau lôi cổ mẹ con nó tống ra cổng, giao cho đám người ngoài kia. Cô chủ, Tuyết Liên là do cậu chủ đưa về. Trước khi đi, cậu chủ cũng có dặn dò. Bây giờ mà... Cậu chủ, bây giờ trong mắt các người chỉ có cậu chủ thôi phải không? Lời tôi nói các người không nghe gì chứ gì? Được lắm. Cô chủ, chúng tôi không có ý đó. Không có thì mau đuổi cô ta đi. Nhà này không chứa chấp loạn đàn bà hư hỏng, mất nết. Cô ta có gan bỏ anh tôi thì có gan chịu. Còn đứng đực mặt ra đó à? Vào thu dọn hết đồ đem ra cổng đưa cho chồng cô ta. Tôi thật không hiểu được anh Lượng nghĩ gì mà đưa cô về đây. Nhục nhã một lần chưa đủ sao?
bây giờ lại muốn mang tiếng là thằng khốn nạn cướp vợ cướp con nhà người ta. Đúng là lũ vô học, chỉ biết cắm đầu làm mà không biết nghĩ. Đám anh Tiến chần chừ tiến lên. Cô ta nhìn thấy thế càng điên tiết hơn, đùng đùng đi vào trong nhà, ôm cu Bon đang nằm trên võng, bế xốc lên, khiến thằng bé hoảng sợ mà khóc ré lên. Con, tôi vội chạy đến. Cô ta liền quay ngoắt người quát: anh Tiến, giữ cô ta lại. Người tôi bị giữ chặt, không thể làm gì khác, chỉ có thể không ngừng van xin: cô chủ, cô ơi, xin cô trả đứa bé lại cho tôi, xin trả con lại cho tôi. Muốn tao trả cũng được thôi, mẹ con hai người phải lập tức thu dọn đồ đạc rời khỏi nơi đây thì tao trả. Được, tôi đồng ý đi. Cô muốn chi tôi cũng đồng ý, cô mau trả cu Bon lại cho tôi. Cô chủ. Bác Thủy định lên tiếng nói giúp tôi liền bị quát: đủ rồi, bác mà nói giúp cô ta nữa thì bác cũng nghỉ luôn đi. Nhà này cần người giúp việc chứ không cần người làm bố làm mẹ hay bảo mẫu. Chủ nói chuyện thì đừng có xen vào, đừng có dạy tôi phải làm gì. Quay sang tôi: thu dọn xong chưa? Dạ thưa cô, xong rồi. Xong thì biến mau đi, đừng mong giở trò. Tôi mà phát hiện cô giở trò đừng trách tôi. Đừng trách tôi tại sao lại ra tay với một đứa trẻ. Dạ tôi sẽ đi, cô đừng làm hại chi đến con tôi. Qua lời của mọi người, tôi mới biết cô gái được mọi người gọi là cô chủ kia là Mai, em gái của Lượng. Mai lạnh lùng trao cu Bon cho tôi rồi quay đi. Tôi ôm con chậm chạp bước theo sau. Vừa mới thấp thoáng nhìn thấy bóng dáng ai đó ngoài cổng, cả người tôi rung lên, hai chân mềm nhũn ra, dán chặt xuống đất khiến tôi không thể cất bước. Tôi cứ đứng chôn chân ở nơi đó, không dám nhúc nhích nửa bước. Ai hình như cũng cảm nhận được tôi không đi tiếp, liền quay xuống quát: còn không mau đi. Phía bên kia Hiếu cũng đã nhìn thấy tôi. Anh ta toan xông lên thì lại bị tiếng Mai quát: phải dừng lại. Cút, ai cho các người vào đây? Bác Huy cho người giữ cổng, đứa nào bước vào bác đánh gãy chân cho cháu rồi ném ra ngoài. Trước thái độ hung dữ như bà chằn của Mai, đám người của Hiếu cũng không dám liều mạng bước vào. Lôi cổ mẹ con nó ra. Liên, thôi đi cháu. Dạ. Tôi sợ bản thân nếu còn chần chừ nữa, không may chọc tức Mai, cô ta mà điên lên, cho người dùng vũ lực lôi tôi đi, chắc chắn con tôi sẽ bị thương mất. Ngoài cổng, Hiếu đã chờ sẵn, chỉ cần tôi bước chân qua, đám người của hắn sẽ lập tức xông vào bắt tôi. Lần này tôi không thể trốn được rồi. Hôn lên má con lần cuối, cẩn thận ôm chặt con vào lòng, tôi chậm chậm bước. Dừng lại. Tiếng ai đó quát lớn. Mọi người đồng loạt nhìn về nơi tiếng nói phát ra. Là Lượng. Không để ý đến sự ngạc nhiên của mọi người, Lượng bước nhanh đi về phía tôi, kéo tay tôi đi tuốt vào phía trong. Hiếu thấy vậy thì giận lắm. Anh ta như con ngựa đứt cương, giận dữ một hai đòi xông vào. Bên trong Mai cũng không kém, cô ta tru tréo lên: anh làm cái gì thế? Mau bỏ tay cô ta ra. Anh mới là phải hỏi em muốn gì á. Ai cho phép em đuổi cô ấy đi? Em không đuổi. Phụ nữ lấy chồng theo chồng không phải sao? Em chỉ đưa cô ấy về đúng nơi trí của cô ấy mà thôi. Nơi này không phải nơi của cô ta có thể ở. Người ngoài kia mới là chồng cô ta kìa, là người đó chứ không phải anh đâu. Anh tỉnh lại đi. Cô ấy nói đúng, mày mau trả vợ lại cho tao, nếu không tao sẽ kiện mày, tao sẽ cho mày ngồi tù đó. Lượng hừ. Lượng giận dữ đáp: kiện. Mày không phải tốn công tao nộp đơn kiện giúp mày rồi. Cứ về nhà ngồi uống trà đợi thư gọi đi. Vợ ư? Mày quên người vợ hợp pháp trên giấy tờ của mày là ai rồi à?
Nếu quên để tao nhắc cho mày nhớ nhé. Người vợ hợp pháp của mày là Thư, không phải Liên. Để xem ai mới là người được pháp luật bảo vệ. Mày là thằng chó, tao phải giết mày. Lượng cũng không chịu thua, quát lớn: Bác Trung, đánh cho tôi. Lập tức một đám gồm 20 thanh niên cao to lực lưỡng, tay cầm gậy gỗ vụt mạnh vào đám người càn quấy. Riêng Hiếu, kẻ cầm đầu, bị đánh nhiều nhất. Hai bên đánh qua đánh lại, ai nấy đều bập dập, người đầy vết thương. Tuy nhiên phía bên Lượng chỉ là người làm, còn Hiếu thì lại bị đánh đến đứng dậy cũng không nổi. Tất nhiên kết quả ra sao chắc ai cũng rõ. Đám người của Hiếu rời đi trong nhục nhã, trước khi đi còn cảnh cáo: Mày nhớ mặt tao, con khốn. Thằng chó kia, mày cứ cẩn thận, tao nhất định sẽ quay lại, mày nhớ đó. Còn không đi đi, tao đập chết mày bây giờ, Lượng nói. Hiếu sợ quá, vội vàng cùng đám người làm rời đi. Bác Thủy, bác đưa cô ta về phòng đi. Dạ thưa cậu. Không được, em không cho phép. Mai giành lấy túi đồ trong tay bác Thủy. Chúng ta lên nhà nói chuyện đi. Hai người về trước đi. Bác Trung, bác gọi bác sĩ đến khám, rồi có gì bồi bổ thêm cho các anh em giúp cháu nhé. Dạ. Chẳng rõ hôm đó Lượng đã nói gì với Mai, mà những ngày sau cô ta cũng không tìm đến tôi gây rối nữa. Lượng sau khi về cũng đi ngay. Một buổi tối, khi tôi đang chuẩn bị đi ngủ, giờ này mà ai còn tìm đến mình. Ai rợ? Bên ngoài không tiếng trả lời. Tiếng đập cửa mỗi lúc một to, một dồn dập hơn. Tôi run run cầm lấy cây chổi nép vào một bên cánh cửa, run run hỏi: Ai rợ? Lại không có tiếng trả lời. Lần này không phải là đẩy nữa, mà là tiếng đạp cửa. Người bên ngoài đang ra sức đạp. Ai? Ai? Tôi hoảng loạn hỏi. Lại tôi chỉ là tiếng đạp cửa uỳnh uỳnh. Không lẽ là người xấu? Nếu thật sự là người xấu thì tôi phải làm sao đây? Giữa khu vườn rộng lớn này, dù tôi có kêu khản cổ chắc cũng không ai nghe thấy. Hoảng loạn. Tôi hoảng loạn thật sự. Rắc, tiếng gỗ gãy. Cả người tôi rung lên. Trong đầu chợt hiện lên hình ảnh Hiếu với đôi mắt đỏ ngầu, giận dữ nhìn tôi. Lẽ nào lại là Hiếu? Phần 4 xin được phép tạm dừng ở đây. Hẹn gặp lại quý vị ở phần 5 vào 5:30 sáng ngày mai. Xin chân thành cảm ơn.